Để bắt đầu về cái bài nói ngày hôm nay thì tôi muốn kể với các bạn về một cái câu chuyện, một cái hành trình của hạt gạo. Ở Việt Nam chúng ta có một cái câu chuyện rất hay, rất đáng tự hào, đó là hành trình của hạt gạo. Nếu Việt Nam là một nước nông nghiệp lúa nước, và các thế hệ trước của chúng ta, thế hệ cha anh, thế hệ trước nữa đã cố gắng để phát triển Việt Nam, đưa cái nền nông nghiệp lúa nước của chúng ta đến phát triển. Ở thời điểm hiện tại, năm 2024 thì chúng ta sẽ đạt được xuất khẩu khoảng 8 triệu tấn gạo và sẽ đạt một cái doanh thu khoảng 5 tỷ đô. Đây là con số đáng tự hào. Việt Nam đứng thứ 3, thường xuyên đứng trong top 3 những nước xuất khẩu gạo lớn nhất trên thế giới. Không chỉ thế mà Việt Nam chúng ta còn có thể phát triển được những cái dòng gạo và được mệnh danh là dòng gạo ngon nhất trên thế giới. Thế thì cho đến ngày hôm nay thì hạt gạo nhỏ bé đã có một cái hành trình rất đáng tự hào. Chúng ta đã xuất khẩu gạo được đi khắp nơi trên thế giới, đến 150 quốc gia và các vùng lãnh thổ trên thế giới. Đấy là cái câu chuyện về hạt gạo, về nông nghiệp. Chúng ta ngày hôm nay là đang đứng ở cái giai đoạn và phát triển công nghệ, đang ở thế giới về công nghệ. Vậy thì chúng ta có những cái câu chuyện gì liên quan đến công nghệ như vậy hay không? Thì tôi sẽ kể cho các bạn về câu chuyện công nghệ như thế chúng ta đã từng có, đang có và sẽ tiếp tục viết tiếp cái giấc mơ về công nghệ như vậy. Đấy chính là cái giấc mơ Chip Made in Việt Nam. Đây là một cái giấc mơ cho đến thế hệ bây giờ của chúng tôi đang viết tiếp giấc mơ của thế hệ cha anh đi trước. Khoảng hơn 40 năm trước thì thế hệ cha chú của tôi, các bạn ở đây đã từng có một cơ hội, ước mơ đưa Việt Nam phát triển ngành bán dẫn. Vào năm 1979, lần đầu tiên Việt Nam xây dựng nhà máy bán dẫn. Thời đó mình gọi là nhà máy bán dẫn, tên chính xác là nhà máy Z181. Thì nhà máy Z181 thời điểm đó được hỗ trợ rất nhiều công nghệ Đông Âu, thậm chí có cả từ Nhật Bản. Và chúng ta đã sản xuất được rất nhiều các cái linh kiện bán dẫn tiên tiến thời điểm đó. Đấy là diode, transistor, transistor. Đấy là những linh kiện bán dẫn tiên tiến nằm trong những hiện đại thời điểm đó, như là radio, TV, radar, tên lửa. Đấy là những cái thiết bị hiện đại và cực kỳ quan trọng tại thời điểm đó. Nhà máy Z181 đã xuất khẩu được rất nhiều các thiết bị linh kiện này sang Đông Âu và đáp ứng được những nhu cầu của Việt Nam thời điểm đó. Tuy nhiên là nhà máy Z181 phát triển được khoảng 10 năm, cho đến năm 1989 thì lúc đó Đông Âu bắt đầu có những cái khó khăn nhất định, thì nhà máy Z181 bị ảnh hưởng. Cho đến năm 1991 thì lúc đấy là Xô Viết tan rã, và ngay lập tức bị ảnh hưởng đến nhà máy Z181 ngay lập tức, nhà máy bán dẫn. Và lúc đấy thì không có đầu ra, không có khách hàng, không có thị trường, cho nên là nhà máy bán dẫn buộc phải dừng hoạt động. Cho đến ngày nay thì vẫn còn đã được đổi tên thành là Công ty Điện tử Sao Mai, chính là tiền thân của nhà máy bán dẫn Z181. Tuy nhiên là Công ty Điện tử Sao Mai bây giờ thì đang làm về các lĩnh vực liên quan đến điện tử, không còn liên quan đến bán dẫn nữa. Khoảng 20 năm sau, vào những năm 2000 thì có một cái cơ hội thứ hai đến với Việt Nam. Đấy là có những công ty ở nước ngoài, có những anh Việt kiều ở Mỹ, châu Âu quyết định về Việt Nam mở công ty. Tiêu biểu có thể kể đến anh Trịnh Xuân Lạc, thời điểm đó đang là CEO của NLC, Next Level Communication, là công ty khá lớn thời điểm đó. Trước cái thời điểm Momo.com thì anh Trịnh Xuân Lạc lúc đó là US citizen, nhưng mà anh ấy là Việt Kiều,
và anh ấy muốn quay trở về để phát triển ở Việt Nam và tạo ra cái cơ hội cho những đứa trẻ tiếp theo. Thì anh ấy mở ra công ty và đặt tên là Y Technology Việt Nam. Cùng cái thời điểm đó thì có một số công ty nước ngoài rất là nổi tiếng thì đã vào Việt Nam mở công ty, mở văn phòng. Có thể kể đến như là ABC, Renaissance Việt Nam năm 2004, công ty Active Semi, bây giờ là Pavo năm 2005. Rồi tiếp theo nữa là cái công ty như Ampere, Mangrel, và có một công ty Việt Nam được hình thành trong giai đoạn này. Đó là giáo sư tiến sĩ. Thời điểm đó ông đã là một người rất là thành công trong cái cách cá nhân ở Nhật. Ông quay trở về Việt Nam, ông mở ra công ty IC Direct. IC Direct là công ty Việt Nam đầu tiên làm ra chip, và đấy là những cái dòng chip MCU 8 bit, 32 bit. Đấy là cái giai đoạn thứ hai, cơ hội thứ hai. Cũng trùng hợp là lại khoảng 20 năm sau, cho đến cái năm 2020 cho đến bây giờ, thì chúng ta lại đang có một cơ hội thứ ba để phát triển cái ngành bán dẫn ở Việt Nam. Thì ở thời điểm hiện tại thì có một số công ty Việt Nam đã tham gia vào cái ngành bán dẫn này. Có thể kể đến một số công ty như là Viettel đã làm ra những cái dòng chip 5G baseband cho các cái thiết bị 5G chặn BTS 5G của chính Viettel. Thì các bạn cũng đã thành công trong những cái sản phẩm như vậy. FPT chúng tôi cũng tham gia vào những phần thiết kế chip, và chúng tôi đi theo hướng khác là PMIC là chip nguồn. Thì ở thời điểm hiện tại chúng tôi cũng đã trở thành công ty Việt Nam đầu tiên để thương mại hóa được các cái dòng chip Việt Nam. Đấy, thì kể đến đây thì bây giờ có thể các bạn sẽ hỏi cái chip là gì, hay nói cái khác là PMIC là gì, chip nguồn là gì. Thì chắc là tôi sẽ kể các bạn theo một cách hơi văn hoa một chút xíu. Tôi là người làm về kỹ thuật, cho nên là có thể cái bài nói của tôi nó khá là khô khan. Tôi đang cố gắng làm sao đấy để bài nói của mình có thể nó gần với các bạn nhất có thể. Thì PMIC hay là chip nguồn, nói theo một cái cách văn hoa, thì nếu trong cơ thể con người MCU đi xử lý được ví như là bộ não, thì chip nguồn PMIC được ví như là trái tim. Tại sao lại như vậy? Tại vì trái tim trong cơ thể của chúng ta thì sẽ đưa máu đi khắp các cái bộ phận trong cơ thể, giúp cho nó có thể hoạt động được. Thì PMIC cũng như vậy. PMIC sẽ giúp đưa năng lượng từ pin đến tất cả các cái thành phần khác ở trong cái thiết bị điện tử, như là MCU đi xử lý, như là memory, thiết bị nhớ, rồi Wi-Fi, Bluetooth, tất cả thứ các màn hình cảm ứng, tất cả những thứ khác đều cần đến năng lượng từ pin. Thì có thể nói là PMIC là một cái, các bạn có thể thấy là PMIC là các cái thiết bị như thế này, khá là nhỏ bé. Tuy nhiên là nó đóng vai trò tương đối to lớn trong một cái thiết bị điện tử. Nếu không có PMIC thì có thể hoạt động cái thiết bị điện tử sẽ dừng lại. Để có thể rõ hơn về trong cái phần này thì chắc là tôi sẽ mời các bạn xem thêm một cái video để giới thiệu về PMIC. Power Management Integrated Circuit, PMIC. PMIC is a type of power IC that manages and optimizes the flow of electrical power to various components in an electronic system. Simply understand, PMIC's role is much like the heart in the human body, pumping blood to organs, keep them working in function. So, what exactly does PMIC do? Each component in any electronic device requires different voltage levels to work. PMIC holds the role as a voltage converter, converts voltage from the battery or power supply. It adjusts and distributes suitable voltage power to each component of the electrical device. PMIC,
These small square millimeter-sized chips exist all around us in our daily lives, inside electronic devices such as smartphones, smartwatches, SSD devices, smart homes, medical equipment, automotive. Let's take a look at the important role of the PMIC in this smart house. The devices inside the smart house are controlled by a central control unit, the smart gateway. And in order to keep the smart gateway function, PMIC is a crucial component in optimizing the efficiency by adjusting the voltage levels tailored to match the specific requirements of each component. We're living in a world of ever-evolving technology where small, wireless devices are widely used in smart houses. That also means that the use of PMIC to lower energy consumption has become extremely essential. In the semiconductor supply chain, FPT engineers take on the responsibilities of both schematic and physical chip design stages. We offer high-performance PMIC product lines, optimizing energy efficiency in any electronic device in any field. What's more, PMIC can optimize space by consolidating multiple power IC blocks into just one PMIC with all the functions of the integrated IC. For more detailed information, please visit our website, fpt-semiconductor.com. Thời gian gần đây chắc là các bạn cũng đã nghe đài báo rồi truyền hình cũng đã nói nhiều. Việt Nam chúng ta hiện nay đang đứng ở một cái vị thế, đang có một cái vị thế và đang có một cơ hội rất lớn để có thể tham gia vào cái hệ sinh thái bán dẫn. Đây là một cái cơ hội rất là khó để có thể có được. Có thể nói là đây là cơ hội lớn nhất từ trước đến nay trong cả cái giai đoạn hơn 40 năm cho đến bây giờ. Trước đây, quay trở lại câu chuyện những năm 70 thì khi đó chúng ta có xây dựng nhà máy bán dẫn. Cùng thời điểm đó thì Hàn Quốc cũng bắt đầu bước chân vào cái ngành bán dẫn sớm hơn chúng ta một chút thôi. Cũng trong những năm 70 thì hồi đó có 3 chaebol lớn nhất của Hàn Quốc thời điểm đó là Samsung, Volstar và Hyundai thì đã bắt đầu lựa chọn và bước chân vào ngành bán dẫn. Và kết quả mà cho đến hiện nay thì chúng ta đều thấy là Hàn Quốc đang phát triển ngành bán dẫn như thế này. Họ đang có đầy đủ cái hệ sinh thái bán dẫn ở Hàn Quốc và họ có tiếng nói bên cạnh Mỹ, bên cạnh Nhật, bên cạnh Hàn Quốc. Thế thì Việt Nam chúng ta hiện nay đang có một cái cơ hội cực kỳ lớn, có thể nói là lớn nhất từ trước cho đến nay. Tuy nhiên nó không tồn tại lâu dài, chúng ta sẽ phải có cái hành động ngay lập tức. Thế thì chính phủ Việt Nam cũng đã nhìn nhận ra việc đó và cũng đã có những hành động rất là nhanh và thiết thực. Cụ thể, chúng ta chính phủ đang đưa ra 2 cái chiến lược có liên quan đến ngành bán dẫn. Thứ nhất là chiến lược phát triển nguồn nhân lực bán dẫn do Bộ Kế hoạch Đầu tư chủ trì đã được thông qua, hiện nay đã bắt đầu triển khai. Thì mục tiêu của chiến lược này là chúng ta sẽ có 50.000 kỹ sư về bán dẫn từ nay cho đến năm 2030. Chiến lược thứ hai là chiến lược phát triển ngành công nghiệp bán dẫn do Bộ Thông tin Truyền thông chấp bút chủ trì và đang được thông qua. Thì cả hai cái chiến lược này đều sẽ giúp cho Việt Nam nhanh chóng có thể bước chân vào cái hệ sinh thái bán dẫn. Còn các công ty khác ở Việt Nam thì cũng đang có những cái bước chuyển dịch và đang tạo ra những cái cơ hội rất lớn thậm chí là về việc làm cho các bạn sinh viên, cho các bạn kỹ sư mới ra trường để có thể tham gia vào nghiên cứu sản xuất, phát triển những cái thiết bị bán dẫn. Nhìn lại 40 năm cho đến nay thì chúng ta có thể thấy từ những giấc mơ của giáo sư Trần Đại Nghĩa năm 70, của anh Trịnh Xuân Lạc, của giáo sư Đặng Lương Mô ở IC Rex, cho
chúng ta có thể thấy là từ xưa đến nay cha anh chúng ta đều đã và đang có cái giấc mơ như vậy. Chúng tôi ở thế hệ bây giờ cũng đang muốn viết tiếp cái giấc mơ này, và tôi tin là những thế hệ tiếp theo cũng sẽ tiếp tục viết tiếp cái giấc mơ như vậy. Để nói thêm về một lời kết thì tôi muốn nói tại sao lại tôi nhấn mạnh về cái chuyện liên quan đến bán dẫn. Vì ở cái thời đại công nghệ hiện nay có người nói là biên giới bây giờ đang là một khái niệm đang mờ dần, mờ trong nhẹ nhẹ. Thế thì các quốc gia khác thì thường sẽ sử dụng đến đấy là công nghệ hay là sản phẩm. Thì có thể nói Việt Nam chúng ta nếu mà sản phẩm hay công nghệ của Việt Nam đi đến đâu thì biên giới Việt Nam sẽ đến đó. Thì đấy là một cái điểm mà tôi nhấn mạnh và mong muốn có thể phát triển, có thể không chỉ chúng ta không chỉ xuất khẩu gạo mà những năm tiếp theo nữa chúng ta sẽ trở thành một nước xuất khẩu chip ra ngoài ra rất nhiều nước trên thế giới. Cảm ơn các bạn.